Ayo, chào mừng tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì như đầu video các bạn đã thấy rồi đó, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một chiếc xe grip nha. Một cầu thôi, RWD á. Thì mình sẽ có 4 cái bánh xe như thế này, từ cái xe điều khiển cũ của mình đó, 2 bánh trước và 2 bánh sau. Mình đã dán băng keo sẵn lên cho nó trơn trơn dễ grip rồi. Thì tiếp theo là một cái bộ động cơ hộp số. Thì trong clip làm xe Monster các bạn, mình chơi banh rồi mình tháo ra mình làm cái xe grip này luôn. Tiếp theo là một bộ mạch servo kèm theo servo và pin. Thì bộ này mình đã có review rồi, xài cũng nát bấy luôn rồi. Hôm nay mình sẽ tiếp tục dùng cái bộ này. Rồi tiếp theo là một cái tấm nhựa. Nhựa này là nhựa ống nước đó các bạn. Mình vẽ sẵn cái khung rồi nè. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm cái xe này nha các bạn. Thì đầu tiên chúng ta sẽ dùng kéo để mà cắt cái khung này ra. Ok mọi người, sau khi cắt xong thì mình sơn cho nó cái màu đen này luôn nè. Mình có cắt một góc ở dưới cái đuôi á, để mình lắp cái động cơ này vào nha. Thì chúng ta sẽ dùng keo nến để mà dán cái động cơ này vào cái khung. Đây mọi người, mình sẽ dán nó như thế này nha. Ở bước tiếp theo thì chúng ta sẽ làm cái cầu trước cho cái xe này. Thì cái miếng này là cái miếng chụp lên cái chỗ bẻ lái ở phía trước đó các bạn. Mình cắt nó hình chữ T như thế này nè. Hai cái thanh chìa ra các bạn cắt nó càng nhỏ càng tốt nha. Để khi mà chúng ta bẻ lái như vậy nè, nó không có bị cấn vô cái cạnh này nè. Các bạn cắt càng nhỏ càng tốt. Đó, nó sẽ không có bị cấn vô đây. Thì góc lái của chúng ta nó sẽ lớn. Còn cái thanh này là cái thanh đòn mà kéo cái tay bẻ lái á. Thì mình sẽ dùng nó để mà chụp lên trên đây luôn. Còn cái tay đòn kéo cái bẻ lái á, thì mình sẽ làm bằng cái nhựa khác. Đây mọi người, thì mình sẽ dùng cái bật lửa này nè. Chúng ta sẽ hơ cho hai cái thanh này nó mềm ra. Rồi chúng ta uốn cho cái bánh nó có cái độ nghiêng vô trong nha các bạn. Sau khi mà chúng ta đã hơi lửa xong cái thanh này rồi, bây giờ mình sẽ dán nó vào trong cái sườn nha, cái khung chứ. Đó, mình sẽ dán nó vào chỗ này. Sau khi mà các bạn đã gắn xong cái thanh này thì bây giờ mình sẽ gắn hai bánh xe vào. Chúng ta cứ việc lắp vào hai cái lỗ hai bên thôi. Tiếp theo mình sẽ gắn cái thanh nhựa lúc nãy các bạn. Chúng ta sẽ chụp lên ở trên đầu để cho nó cố định hai cái bánh này lại. Đó, các bạn có thể thấy là bánh xe nó có cái độ nghiêng vô trong nè. Góc lái rất là lớn luôn, gần 180 độ nha các bạn.
thì mình sẽ dùng cái miếng nhựa này nè để dán ở đây cho nó cố định hai cái thanh này lại. Đây mọi người, về cơ bản thì mình đã hoàn thành xong cái phần cầu trước rồi nè. Thì các bạn có thể thấy là hai bánh nó sẽ có cái độ nghiêng vô trong. Và đây mình có một cái miếng nhựa này nè, mình sẽ gắn vô để cho tăng độ ngầu nha các bạn. Ngoài ra thì cũng gia cố thêm cái sườn cho nó cứng cáp hơn, khi mà để pin lên nó không có bị nặng mà nó cong xuống. Một lần nữa thì các bạn có thể thấy là hai cái bánh trước của chúng ta nó sẽ có một cái độ nghiêng vào phía trong nha các bạn. Thì mình đã có làm sẵn một cái tay đòn rồi. Cái tay này dùng để bẻ lái hai cái bánh xe nha các bạn. Mình làm bằng nhựa ống nước á. Thì chúng ta sẽ lắp nó vào trong đây. Đây, chúng ta sẽ lắp như thế này. Các bạn có thể thấy là khi các bạn làm cái tay đòn giống như mình á, thì chúng ta bẻ cua qua vậy nè, nó sẽ không có bị cấn vào trong cái phần cốt của cái bánh nha các bạn. Thì cái góc lái của chúng ta nó sẽ lớn hơn. Đây, hai cái chỗ này nó sẽ không có cấn lại với nhau. Đó, góc lái rất là lớn luôn. Và bây giờ mình sẽ sử dụng hai cái chốt này nè các bạn. Chúng ta chốt lên trên đây cho cái tay đòn nó đừng có xức ra nha. Chúng ta lắp vào như vậy. Rồi chúng ta sẽ dùng keo nến để mà dán cái đầu nó lại. Thì mình sẽ dùng cái thanh đồng này để tạo ra một cái G, để một hồi chúng ta lắp cái tay đòn vào thì cái servo nó có thể chuyển hướng của hai cái bánh nha các bạn. Đây mình sẽ lắp nó vào đây. Các bạn dùng keo 502 dán lại. Sau khi các bạn dán keo 502 thì mình sẽ tiếp tục dùng keo nến. Ta phủ một lớp nữa cho nó cứng nha. Sau khi chúng ta đã dán cái thanh đó các bạn, thì mình sẽ dùng một cái thanh nhựa này nè, mình sẽ làm nó thành một cái tay đòn để truyền lực từ servo tới cái kẽm vàng vàng này mình mới gắn á. Thì chúng ta sẽ cắt một cái rãnh dài như thế này nè. Thì các bạn cũng thấy thì mình làm cái lỗ này nè, nó giống như là hình một chiếc lá vậy đó, để cho khi chúng ta bẻ lái thì cái cây kẽm nó dễ dàng trượt ở trên đây nha. Thì tiếp theo mình sẽ khoan thêm một cái lỗ ở cái đầu kia của cái thanh nhựa này nha. Rồi mình sẽ dùng kéo để mà khoét cho cái lỗ này nó to ra. Đây, các bạn sẽ khoét cái lỗ nó to như thế này nè. Thì cái lỗ này nó sẽ gắn vừa vào một cái bánh trước của một chiếc xe điều khiển nhỏ của mình nha. Thì chúng ta sẽ làm cái trục quay cho nó. Đây, các bạn lắp vô thế này. Đó, nó sẽ quay qua quay lại như thế này nè. Và mình sẽ gắn nó vào trong chỗ này. Thì chúng ta cắt phân nửa cái bánh nha các bạn. Do mình làm cái miếng nhựa kia nó bị nhô lên đó, nên mình không có gắn full bánh được, mình phải cắt một bên.
thì cơ chế hoạt động nó sẽ như thế này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ khoan thêm một cái lỗ trên đây để chúng ta bắt thêm một cái tay đòn nhỏ để kết nối với cái servo nha. Thì mình quyết định là khoan 3 cái lỗ này luôn để có gì chúng ta dễ dàng điều chỉnh nha. Thì mình sẽ làm một cái tay đòn nhỏ như thế này nè, các bạn uốn cho nó cong như vậy, khoan lỗ hai đầu, và bây giờ mình sẽ lắp vào trong cái tay đòn lớn. Mình sẽ lấy một cái con ốc, cái đầu dù nha, mình dặn nó vô đây. Các bạn chú ý là khi chúng ta dặn ốc thì cái tay đòn nhỏ nó vẫn chuyển động linh hoạt nha các bạn. Đó, nó vẫn có thể bẻ qua bẻ lại như thế này. Tiếp theo mình sẽ lắp servo vào. Chúng ta sẽ có chuẩn bị một con ốc nhỏ như thế này để chúng ta gắn từ cái tay đòn nhỏ cho nó dính vô cái tay của servo. Chúng ta sẽ vặn cho nó cứng lại. Ok mọi người, sau khi chúng ta kết nối xong mấy cái tay đòn này lại với nhau thì mình sẽ dùng keo nến để mà dán cái servo lại cho nó cứng cố định với cái khung sườn nha. Đây mọi người, thì chúng ta đã hoàn thành xong cái bộ lái của cái phần cầu trước rồi nè. Cũng hơi phức tạp nhưng mà nó cũng không khó lắm. Thì bây giờ mình sẽ gắn đồ điện lên cho nó nha. Thì mình sẽ gắn mạch và pin vào cho cái xe này. Đầu tiên ta sẽ dán cái cục pin này lên. Thì các bạn sẽ dán cục pin nó lùi về phía sau nha các bạn. Chúng ta sẽ dồn hết trọng tâm của cái xe về phía sau luôn. Ở đây mình sẽ dùng một cái miếng nhựa như thế này để chúng ta lót ở phía dưới cái mạch nha. Sau khi chúng ta đã lắp xong thì bây giờ mình sẽ kết nối dây điện lại cho nó hoạt động. Thì mình sẽ nối dây motor, nối pin, xong rồi sẽ nối servo vào. Chúng ta sẽ gắn thêm dây led vào cho nó đẹp nha. Ở trên mạch thì nó có sẵn cái chỗ để chúng ta cắm led. Đó là cái chỗ ở đây nè, mình sẽ cắm led vào. Đó, đây là dây led nha. Thì mình sẽ dán nó vô hai bên đây. Để bây giờ mình bật công tắc lên rồi mình test thử cho anh em xem. Đó, thì đèn này nó sẽ nhấp nháy. Giờ chúng ta sẽ bật cái công tắc của cái máy lên. Góc đánh lái rất là lớn luôn. Mình test cho anh em xem nào. Vô mọi người, vậy là mình đã hoàn thành xong cái xe này rồi. Và mình đã có sơn đen cái phần cầu trước cho nó tệp màu với cái xe một xíu. Đó, các bạn có thể thấy là cái xe của chúng ta nó có hai cái bánh trước nó sẽ nghiêng vào trong như thế này.
thì mình dự định là sẽ làm cái body phía trên cho nó nha, nhìn cho nó đẹp xíu và không để các bạn chờ lâu. Thì bây giờ mình sẽ đem đi test luôn.